Thì đánh răng cái đã. Trời ơi, nó lạnh. Chắc đang tầm 5 độ C. Kia là nhà vệ sinh. Sai mất xỉu luôn. Mình phải hú Ukraine dậy để chạy máy phát điện. Tại thời điểm mà ngành du lịch Mông Cổ vẫn đang phát triển khá khiêm tốn như lúc này thì cũng không dám nhắc tới tiện nghi. Nói thiệt, có nước là trời cho, còn game là tắm nước lạnh. Trong lúc chờ tụi nhỏ chuẩn bị lên đường thì mình tranh thủ một chút. Quyển này là quyển làm mình nhìn vào bản đồ thì sẽ biết đi đâu kế tiếp đây. Đi suốt chặng đường 300 cây hôm qua vẫn chưa thay được lốp xe lủng. 4 đứa tôi đành phải chạy thêm 100 cây vào thành phố gần nhất, đào thêm những tiệm sửa xe còn lại trong thành phố này. Đường vừa xa vừa dài, vượt Mông Cổ không những yêu cầu một thể lực tốt và mức độ thích ứng tương đối với những gì bất tiện, mà còn phải có ít nhất một đứa có thể làm điên làm khùng với bạn khi chán. Đây là lý do tôi hút thằng bé đến với Mông Cổ, toàn cao bồi không biết cưỡi ngựa. Ukraine và Bayard, hai cộng sự bản địa hộ tống tụi tôi đi rũ bỏ sự sung sướng ở thành thị cũng có. Đây là chủ kênh Storyteller, giao diện phụ nữ hành xử đàn ông. Không có gì nhiều ngoài sức bền, kế hoạch và kế hoạch. Đi một chặng dài và thiếu tiện nghi thì sức bền là ưu tiên hàng đầu. Hàng thứ hai là dù là giao diện gì thì nhất định cũng phải đi cùng với người bạn có thể tin tưởng được. Giờ thì tới thành phố rồi. Có lẽ nhiều người sẽ thắc mắc, đây là thành phố hả? Yes, đây không những là thành phố mà còn là một trong những thành phố lớn của Mông Cổ, Talansakat. Ở khía cạnh tiện nghi cuộc sống, có thể nói người Mông Cổ yêu cầu rất chừng mực. Cơ sở vật chất quá hiện đại ở những vùng mật độ dân số thấp đối với họ chính là lãng phí. Nếu bạn đến rồi vẫn thấy Mông Cổ không tân tiến như bạn nghĩ thì đừng quá ngạc nhiên, bởi có rất nhiều thứ đối với họ là không cần thiết. Ví dụ như việc phủ Internet 4G khắp một đất nước nơi có những vùng chỉ có một hộ gia đình trong bán kính 40 cây thì bò xài dê xài chứ ai xài cho hết. Hơn nữa thì do khí hậu mà những hộ gia đình xa thủ đô phải sống du mục theo mùa. Vậy thì xây một ngôi nhà ở một nơi hết chục tiếng vẫn không có lời đáp để làm gì, và rõ ràng vì thế họ cũng không cần đến một nhà vệ sinh có thể dội nước. Thêm nữa, chỉ cần đi xa thành phố thì 99% là bạn sẽ không bị bắn tốc độ, vì cũng không có cái lùm nào cho cảnh sát núp cả. Và đất nước này cũng không dư kinh phí để lắp đặt camera mỗi 100 mét, trong tình trạng mật độ dân số nằm ở 2,2 người trên 1 km vuông. Tụi mình đang chờ thay lốp ở đây, và trong lúc chờ thì mình sẽ nhắc đến list 9 thứ cần thiết khi đi Mông Cổ. Đầu tiên là không có màn cũng được, nhưng thiếu pin là ngắt ngoải luôn, nên ít nhất bạn cứ mang theo 2 đến 3 cục sạc dự phòng, vì khả năng cao là sẽ không có ổ cắm điện trong nhiều ngày khi ra khỏi thủ đô Ulaanbaatar. Cục 20.000 mAh này thì thường 100% pin sẽ sử dụng được 2 ngày và bằng 4 lần sạc iPhone, nhưng do không có ổ điện nên một cục chỉ xài được 2 ngày thôi nha. 2. Nhớ là phải mang đầy đủ quần áo. Mùa hè Mông Cổ rất ngắn. Bây giờ là đang tháng 8, một ngày kinh qua đủ 4 mùa. Ban ngày thì 20 đến 25 độ mà ban đêm chỉ còn 0 đến 4 độ thôi. Và nhất là đối với nữ thì đồ lót, khăn và tất rất quan trọng. Cần nhớ là bạn sẽ phải đi một hành trình dài mà không có nước để giặt, chỗ để phơi, và cũng cần tính đến những ngày có thể không được tắm nữa. Thứ ba, hoặc là mang đủ nước để ít nhất có thể rửa mặt và uống, hoặc là táo bón. Bạn có thể chọn một trong hai. Mông Cổ hiếm rau lắm, bạn chủ yếu chỉ được ăn thịt thôi. Thịt dê, thịt ngựa, thịt bò, thịt lạc đà, nghìn để một loại thịt luôn. Và đây là món sườn nổi tiếng và cách ăn của dân local. 4. Thuốc nhỏ mắt, mũi và xịt khoáng. Càng về phía sa mạc Gobi thì thời tiết càng khô, nóng và thiếu nước. Mình bị chảy máu mũi và lên mụn, nhức mắt liên tục vì tiếp xúc với bụi đường. Mất cả mấy ngày mới đào được tiệm thuốc để mua mấy thứ này đó. Cũng nên mang thêm ít khẩu trang nữa, và phải nhấn mạnh Mông Cổ do đâu đâu cũng là đồi và đất nên cực kỳ bụi. 5. Lắc nách và body mist. Nếu chuyến đi của bạn rơi vào tháng 7-8, nhất là khi đi về phía nam Mông Cổ,
thì cứ chuẩn bị trước một tâm hồn thanh khiết dù cơ thể chua lè. Khí hậu khô, ít mồ hôi nhưng nước tắm cũng cạn thì 6. Kính mát, vì bạn có thể lựa chọn giữa không có bóng râm và không có bóng râm. 7. Gối ngủ, có lẽ bạn sẽ hạnh phúc hơn nếu có nó đồng hành trên một trip dài rong ruổi trên xe, và hạnh phúc nhân đôi nếu đủ combo túi ngủ kim chăn. Nghe giống quảng cáo quá. 8. Sách, mông cổ quyền năng có thể giúp bạn cai nghiện phone hoặc biến bạn thành một nhà hàng triết bằng sự biến mất của cục 3G. Có thể nói điều này liên quan tới mục 9, Cellular Data Prepaid SIM Card, SIM Internet trả trước. Mình mua SIM Unitel, bạn có thể thay bằng SIM Mobicom. Đây là hai mạng phủ sóng mạnh nhất Mông Cổ, nhưng mạnh nhất không có nghĩa là phủ khắp đất nước. Tần suất bắt được sóng là 30 giây trên 10 phút. Đó là lý do mà chiếc SIM 1GB mình mua với giá 15.000 Tugrich, tầm 4,35 đô, đã làm việc cực lực để phục vụ cho mình và cộng sự, mà đến ngày thứ 9 vẫn còn tràn trề data. Trong trường hợp bạn đi sau 2024 thì có thể mua gói lớn hơn, vì biết đâu chính quyền đã phủ sóng thoáng tay hơn. Unitel và Mobicom có rất nhiều chi nhánh ở thủ đô, và bạn có thể mua trực tiếp ở mall hoặc là e-mart nếu không mua thông qua internet ha. Giờ thì tụi mình đến nơi rồi. Mình xin giới thiệu, đây là bảo tháp trắng Tsakan Supark, chứ nó không phải là Tsakan Suparka đâu ha. Đây là tiếng địa phương Tsakan Supark, hay còn được gọi là White Stupa và Grand Canyon thu nhỏ. Tsakan Supark cũng là một quần thể đá vôi chứa nhiều thành phần hóa học khác nhau, gồm cả sắt và canxi. Điều này khiến chúng mang đến vẻ ngoài màu sắc do bề mặt tiếp xúc với oxy. Tương tự như cam túc đơn hoàng ở Trung Quốc, chỉ cần sau một trận mưa thì màu sắc trên đá sẽ trở nên đậm và bắt mắt hơn. Trên thực tế, ngoài lý do Tsakan Supark là một trong những tài nguyên khoáng sản nuôi sống Mông Cổ nhiều năm gần đây, thì sau đây cũng là lý do khiến nơi này vẫn được chính phủ bảo tồn nét hoang sơ. Nơi đây mang dấu tích thời kỳ con người chưa xuất hiện trên trái đất. Các nhà khoa học đã khai quật hóa thạch của các loài khủng long cùng với những sinh vật khổng lồ khác bên dưới lớp đá vôi. Còn cái tên bảo tháp trắng White Stupa có thể nói bởi vì cấu trúc đá vôi này cao tận 60 m, bờ vực dựng đứng gấp 90 độ, dài tận 400 m. Nên khi trời mưa, dòng nước ào xuống từ phía trên như một thác nước khổng lồ màu trắng xóa. Chỉ tiếc nơi đây là sa mạc, hiếm khi có mưa, nên có khi định cư ở đây luôn thì may ra mới thấy. Thêm một điều không tưởng nữa, nếu sẩy chân xuống 60 m bên dưới thì là mình sẽ nằm thẳng cẳng với tùm lum vỏ sò và san hô có triệu năm tuổi dưới kia. What? Ở sa mạc mà lại có đồ biển? Từ từ, take it easy. Hàng triệu năm trước, cả tỉnh Donggobi từng nằm dưới đáy biển. Cấu trúc lượng sóng cũng như sự phân lớp rõ rệt của địa hình này là minh chứng cho việc trầm tích được hình thành từ môi trường nước. Còn vách đá dựng đứng như bạn đã thấy chính là vết tích xói mòn của gió qua hàng triệu năm. Lớp địa chất ở đây dễ khiến bạn cảm thấy đang đứng trên hành tinh khác, còn mình thì là bò trên hành tinh khác. Không nhớ mình nghĩ gì mà lại mang váy cùng đôi giày cao 5cm tới đây. Đường Tăng thì đi thỉnh kinh, còn tôi thì đi thỉnh 7749 kiếp nạn. Các bạn có tới thì mang giày có độ bám một chút, và nếu có thời gian thì có thể đi xuống phía dưới ngắm lên trên, hoặc là thăm thú vài hang động gần đây. Tsakan Supark không bán vé, bạn thích ngồi đây bao lâu cũng được, nhưng đặc biệt phải chú ý về trại trước khi trời tối, vì không có internet dò đường nên tìm đường về trại vào ban đêm là chuyện khoáng nguy hiểm. Hơn nữa, Mông Cổ có nhiều truyền thuyết về ma quỷ và ong kẹ. Còn ong kẹ của chị em mình thì đang ngáy trong xe. Giờ réo ổng dậy để con đi tiếp. Chuyện truyền thuyết thì mình nói thiệt. Tối qua nghe tiếng chân chạy long vòng ngoài lều, 4 đứa hết dám ra cửa. Thôi tập này xin kết thúc ở đây. Hẹn bạn ở những tập tới và ấn subscribe để nhận được stories từ mình sớm nhất nha. Thank you and see you soon.